AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, các bạn hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu về cách trồng nấm bào ngư đơn giản tại nhà qua video sau đây nhé. Đầu tiên, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ về điều kiện phát triển của nấm bào ngư. Nấm bào ngư phát triển trong điều kiện không có ánh sáng và gió thổi vào, vì vậy nơi trồng nấm phải thông thoáng, không có ánh sáng hay gió. Nấm bào ngư phát triển nhanh ở điều kiện độ ẩm từ 60 đến 65%, độ ẩm không khí 80 đến 85%. Tiếp theo là về cách xử lý nguyên liệu trồng nấm bào ngư. Trước khi trồng, cho rơm rạ, mùn cưa, tro trấu ngâm vào nước vôi pha nước loãng khoảng 15 đến 20 phút rồi vớt ra để ráo nước. Tiến hành ủ nguyên liệu trong 2 đợt. Đợt 1 ủ trong vòng từ 3 đến 4 ngày, mỗi ngày đều tưới nước tạo độ ẩm cho rơm và xới đảo rơm cho đều. Sau đó dùng dao cắt rơm thành từ đoạn dài từ 7 đến 10 cm rồi mang ủ đợt 2 trong vòng 2 đến 3 ngày. Sau khi đã ủ nguyên liệu qua 2 đợt thì tiến hành khử trùng rơm rạ, tro trấu hoặc mùn cưa trong hơi nước ở nhiệt độ 100 độ C trong vòng 3 đến 4 tiếng để diệt mầm bệnh có trong nguyên liệu. Tiếp đó, ta cùng tìm hiểu về cách trồng nấm bào ngư từ phôi nhé. Bước 1. Bạn có thể tìm mua phôi giống nấm ở các cửa hàng chuyên bán cây giống nông sản. Bước 2. Bạn chia đều các nguyên liệu trồng nấm và cho vào từng bịch nylon rồi dùng tay gập hai đáy túi lại vuông góc. Sau đó cho lớp rơm rạ vào đáy và đè sao cho thật chặt xuống đáy túi với lớp rơm dày khoảng 5 cm. Bước 3. Bạn rải phôi nấm xung quanh thành túi nylon và nhớ ép sát phôi ra ngoài thành túi. Bước 4. Bạn tiếp tục cho lớp rơm thứ hai lên rồi rải phôi tương tự đến khi đủ 4 lớp. Đến lớp rơm tương tự trên cùng, bạn phải rắc phôi lên trên mặt rơm, để dành vùng tròn nhỏ nhét miếng bông gòn trên miệng túi rồi cột chặt miệng lại. Lưu ý mỗi tầng rơm cho vào túi nylon sẽ dày khoảng từ 5 đến 7 cm và mỗi túi nylon sẽ cấy khoảng 50 g giống nấm. Bước 5. Thực hiện xong, bạn cho cây nấm trong điều kiện thích hợp với từng giai đoạn. Sau khoảng 25 ngày, bạn có thể kiểm tra để thấy cây nấm bắt đầu sinh trưởng và mở nút thắt miệng túi nylon rồi rạch để từ 6 đến 8 vết mỗi bịch để cây nấm mọc lên. Nhưng bạn phải nhớ là không được rạch đáy hoặc miệng bịch. Trong thời gian này, bạn nhớ phun sương từ 4 đến 6 lần cho mỗi bịch nấm. Kế đó, ta cùng tìm hiểu về cách thu hoạch nấm bào ngư nhé. Khi tai nấm có đường kính từ 3 đến 5 cm là có thể thu hoạch. Hái cả cụm nấm vặn cho sát gốc, nếu để gốc lại thì sẽ rất dễ gây nhiễm bệnh cho bịch nấm. Sau khi hái nấm, không nên tưới nước ngay vào bịch nấm mà phải đợi vài tiếng sau mới tưới. Vì nếu tưới ngay lúc vừa hái nấm xong thì sẽ dễ khiến các phôi nấm trong bịch nấm sẽ dễ chết thối. Sau khi thu hoạch nấm đợt 1 thì ngừng tưới nước khoảng 5 đến 7 ngày cho nấm mọc ra tán mới. Khi bịch nấm hết đợt ra nấm thì ngừng tưới nước vào bịch nấm, chỉ tưới nước lên nền và xung quanh để phòng tạo ẩm mỗi ngày. Sau 3 đến 4 ngày mới bắt đầu tưới phun sương vào các bịch nấm để tạo ẩm và kích thích nấm kết nụ tiếp. Cuối cùng là về các vấn đề thường gặp khi trồng nấm bào ngư. Cây nấm bào ngư tăng trưởng yếu. Có nhiều nguyên do khiến cây nấm tăng trưởng yếu, chẳng hạn như chất nền không phù hợp, quá khô hoặc không đủ chất dinh dưỡng, quá trình trao đổi không khí kém, ô nhiễm. Nên nếu bạn gặp trường hợp này hãy kiểm tra và sớm khắc phục để cây nấm tăng trưởng tốt. Yếu tố làm tăng nguy cơ ô nhiễm đối với nấm bào ngư. Thanh trùng hoặc khử trùng không đúng cách, chất nền kém hoặc quá ẩm ướt, nhiệt độ cao trong chất nền là nguyên nhân làm tăng nguy cơ ô nhiễm đối với cây nấm.
Vì thế, để giảm nguy cơ nhiễm bẩn, bạn nên đảm bảo bề mặt sạch sẽ và dành thời gian để thanh trùng hoặc khử trùng đúng cách chất nền. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.